Hôm bữa thì cái đầu chai coca này á, mình đã cắt ra để làm cái chuông để treo trang trí rồi. Hôm nay thì còn nửa cái bình này mình sẽ làm cái bình hoa. Đây là bình hoa để cho một cái cô gái nhỏ yêu màu tím, nên là cái bình hoa này mình làm màu hơi tím tím. Mình làm hai cái quai hai bên này để cho cái bình hoa nó bớt đơn điệu ha. Mình gắn hạt vào đây nữa, còn hoa thì rất là đơn giản. Kẽm này á, người ta gọi là kẽm nhung á. Mình sẽ làm hai cái cánh hoa như thế này. Và đây là cái dây mà mình hay cột hàng đó. Giờ mình sẽ mở ra này, là mình sẽ dán cái kẽm nhung của mình vào đây. Xong mình cắt ra. Vậy là mình có một cánh hoa rồi đó. Nếu bạn nào không có cái dây cột đồ này á, thì mình cũng có thể lấy bao ni lông cũng được ha. Rồi mỗi một bông hoa như vậy là sẽ 5 cánh. Mình sẽ buộc lại với nhau như thế này. Đó, xòe nó ra là có 5 cánh hoa này. Mình sẽ dán cái nhện vào đây. Còn cái lá thì mình không có cái dây đó, nên là mình sẽ làm bọc ni lông. Và mỗi một hoa như vậy thì sẽ 2 lá. Quá là đơn giản luôn. Nhìn thì nó đơn giản và có vẻ như nó không đẹp đúng không? Nhưng mà lúc lên bình hoa và lúc để trưng lên bàn thì rất là dễ thương lắm. Chúc các bạn thành công nha.